Nghệ sĩ ưu tú Chí Trung: đến khi ly thân thì tôi vẫn rất yêu Ngọc Huyền. Nghệ sĩ Chí Trung tâm sự đến khi quyết định chia tay thì anh và Ngọc Huyền vẫn rất yêu thương nhau. Đầu năm 2020 thì nghệ sĩ ưu tú Chí Trung xác nhận anh và nghệ sĩ ưu tú Ngọc Huyền đã ly hôn sau gần 40 năm gắn bó. Tuy nhiên thì lúc ấy, cả anh và Ngọc Huyền chọn cách giữ im lặng, không chia sẻ thêm về câu chuyện ở phía sau. Và hai nghệ sĩ mong muốn giữ bình yên cho cuộc sống hiện tại của cả hai người. Và mới đây nhất thì trong chương trình Lời Tự Sự phát sóng trên VTV3 vào tối ngày 23 tháng 2 thì nghệ sĩ Chí Trung lần đầu giải bày về khoảng thời gian ly hôn cũng như chia sẻ về bạn gái mới là Ý Lan. Ngay cả đến khi ly thân tôi vẫn còn rất yêu Ngọc Huyền. Nghệ sĩ ưu tú Chí Trung tâm sự ở tuổi này, anh nghĩ sức khỏe là quan trọng nhất và quan trọng thứ nhì là sự an yên đối với chính mình. Anh tâm sự dù không muốn nói về chuyện riêng tư, nhưng vì đây là chương trình Lời Tự Sự, anh quyết định sẽ chia sẻ một phần nào đó câu chuyện. Bây giờ thì tôi cũng không còn gia đình để buồn hay là vui nữa rồi. Tôi và Ngọc Huyền đã ly thân từ năm 2016 và đến cuối năm 2018 thì chúng tôi ly hôn trong sự bình an và văn minh. Có rất nhiều người hỏi là sao chúng tôi lại bỏ nhau. Đến với một nửa thế giới và người ta cũng bỏ nhau, tại sao lại hỏi cả chúng tôi làm gì? Chỉ đơn giản là hai người chúng tôi tự nguyện chia cách để có một cuộc sống tốt hơn. Bây giờ thì các con tôi cũng đã lớn và có hạnh phúc riêng. Một mình tôi sống cơm niêu nước nọ, một mình không an yên thì sao? Mình cũng không còn nhiều khát vọng hay là ước mơ. Chí Trung chia sẻ với MC Phí Linh. Và theo nghệ sĩ ưu tú Chí Trung, anh không phải là người lựa chọn ly hôn. Và đến khi quyết định đường ai nấy đi thì anh và Ngọc Huyền vẫn dành tình cảm cho nhau. Thực ra việc bỏ nhau không phải là lựa chọn của tôi. Có thể rất nhiều người không tin, nhưng trong nhiều cuộc chia ly, bao giờ người ta cũng nói là người chồng có lỗi. Và trong cuộc sống đôi lứa thì người chồng có lỗi, nhưng không phải lúc nào người chồng cũng chọn lối thoát là chia ly. Nếu các bạn theo dõi nhiều thì sẽ thấy hầu hết là người vợ đòi chia ly chứ không phải là người chồng. Chia ly vì không chịu được sự vũ phu, thói gia trưởng, hay là không chịu được sự ngoại tình của người chồng. Tôi thì cũng không ngoại lệ. Chúng tôi từ năm 2016 đã chọn cách im lặng, bởi chúng tôi biết mình là người của công chúng. Chúng tôi đã có 6 năm yêu nhau và 32 năm sống bên nhau hết mình. Khi bắt đầu vào nhà hát thì tôi đã yêu Ngọc Huyền. Và đến khi chúng tôi ly thân, tôi vẫn rất yêu Ngọc Huyền. Ngọc Huyền cũng rất yêu tôi. Báo Giao thông còn nói thêm rằng trước khi chia tay, chúng tôi cũng ngồi với nhau và không biết nguyên nhân thật sự là gì. Có lẽ chúng tôi chia tay vì sự vô cảm đến dần dần sau quá trình sống quá dài với nhau. Có thể là do sự gia trưởng của tôi quá lớn, có thể là do tính lăng nhăng của tôi làm cho Ngọc Huyền không chịu nổi khi về già. Chí Trung thừa nhận rằng anh có lỗi vì đã không chia sẻ câu chuyện với những người yêu mến mình. Tuy nhiên, những chỉ trích mọi người dành cho anh thời gian qua có phần quá nặng nề. Bản thân anh chỉ cảm thấy có lỗi duy nhất với một người, đó chính là Ngọc Huyền. Tôi biết mọi người trách tôi là già rồi còn mất nết, già rồi còn chạy theo gái trẻ. Những danh xưng đấy gắn cho tôi thật là oan uổng. Tôi xin nhắc lại rằng chia ly không phải là lựa chọn của tôi, nhưng tính xấu và làm cho vợ mình buồn trong thời tuổi trẻ, cô ấy có thể cho qua được, nhưng khi về già thì lại không chịu được nữa. Trong cuộc sống của tôi chỉ có lỗi duy nhất với Ngọc Huyền vì không đem lại một hạnh phúc đích thực và không đi đến cuối con đường cùng cô ấy được. Nhưng thật sự đến giờ phút này thì tôi vẫn rất thương Ngọc Huyền. Chắc Ngọc Huyền cũng rất thương tôi, nhưng không đồng nghĩa với việc chúng tôi sẽ phải sống với nhau tiếp. Nghệ sĩ ưu tú trải lòng. Bạn gái Ý Lan kém tôi 18 tuổi. Chúng tôi quen nhau 1 năm. Chí Trung không giấu được cảm xúc nghẹn lại khi kể về quãng thời gian sau khi ly thân. Anh cho biết từng rơi vào trạng thái trầm cảm. Nhiều lúc nghĩ rằng mình không biết sống để làm gì nữa. Và khi ở một mình, anh bắt đầu học nấu ăn. Có khi nấu một nồi cơm ăn cả tuần mới hết. Những ngày ấy thì có ai biết đâu. Tôi không thể lên Facebook chia sẻ với mọi người những chuyện đấy được. Và tôi cũng không thể kể lể với mọi người là vợ tôi bỏ tôi
và tôi khổ quá, hãy là thương xót lấy tôi. Nghệ sĩ ưu tú Chí Trung chia sẻ đến cuối năm 2019 thì anh mới có người yêu mới, chính là doanh nhân Ý Lan. Ban đầu hai người kết hợp vì công việc, sau đó thì dần dần có cảm tình với nhau. Tôi không có ý định dùng diễn đàn này để thanh minh cho mình và bạn gái mới của tôi. Cô ấy chẳng có lỗi gì cả. Cô ấy là người rất đàng hoàng, một doanh nhân tốt, xinh đẹp. Cô ấy không có lỗi, nhưng mọi người cứ xúm lại nói rằng cô ấy là người thứ ba. Đúng vậy, Ý Lan kém tôi 18 tuổi. Chúng tôi quen nhau 1 năm chứ không phải là 2 năm. Và có nghĩa là tôi đã ly hôn đàng hoàng, rồi 1 năm sau mới có người yêu. Chí Trung nói rằng ở tuổi gần 60, anh không cố gắng sống gấp, nhưng vẫn sống cho chính mình. Và anh dự định sẽ chia sẻ toàn bộ câu chuyện thời gian qua vào ngày 8 tháng 3. Sắp tới tôi sẽ nói, chia sẻ để người yêu mến tôi giữ vững niềm tin trong cuộc sống. Rằng anh ấy đã có chút ngã ngựa, nhưng ngã ngựa là do con ngựa khuỵu xuống, chứ không phải là anh ấy nhảy ra khỏi con ngựa. Đó là sự thực, và tôi chỉ nói sự thực mà thôi. Nghệ sĩ ưu tú Chí Trung lần hiếm hoi nhắc đến tên bạn gái kém 18 tuổi. Nghệ sĩ Chí Trung chia sẻ câu chuyện quên tiền mừng tuổi khi đi chơi ngày Tết, và anh than rằng bản thân đã lẫn và cho biết phải vay tiền của bạn gái. Trên trang Facebook cá nhân của mình thì nghệ sĩ ưu tú Chí Trung chia sẻ câu chuyện của anh gặp phải trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua. Chí Trung viết rằng lúc sáng đi chơi, sờ túi thì thấy trống rỗng, lộn lại nhà, móc tìm các kiểu thì không thấy đâu. Tự vấn tối qua đi chơi 2 nơi, khách khứa toàn là ruột thịt, không cháu con thì cũng là bạn bè. Thôi đành chấp nhận trưa này, vay tiền của bạn gái, mừng tuổi người thân, lòng đau như dao cắt khi Tết này trở thành kẻ bần hàn. Nghệ sĩ Chí Trung vẫn tiếp tục chơi và uống cùng anh em bên Long Biên, lảo đảo đi taxi về nhà. Mở cửa thì thấy tiền nằm ngay trên kệ tivi, nơi nhĩ mục quan chiêm. Long tự nhủ nhà có ma hay là bản thân lẫn rồi. Khổ lắm, U60 nó thế, nghĩ mà cho nó chán. Sau đó thì nghệ sĩ Vân Dung bình luận. Chí Trung trả lời bằng tấm ảnh chụp cùng bạn gái và viết: vay tiền bạn này này em ơi. Trước đó thì nghệ sĩ cũng đã rất nhiều lần đăng ảnh chụp cùng hoặc là nhắc tới người yêu trong các bình luận với bạn bè. Nghệ sĩ ưu tú Chí Trung xác nhận với báo chí việc anh và Ngọc Huyền đã ly hôn vào ngày 10 tháng 1. Bạn gái hiện tại của nghệ sĩ ưu tú Chí Trung là doanh nhân Ý Lan, tên thật là Trần Ngọc Lan. Cô này sinh năm 1978 và kém nghệ sĩ Chí Trung tới 17 tuổi. Hiện tại thì cặp đôi này đã được bên nhau khoảng 2 năm. Trong ngày sinh nhật của Chí Trung vào hồi tháng 11 năm 2019, thì Ý Lan tổ chức sinh nhật cho bạn trai và viết rằng: chúc mừng sinh nhật anh, chúc mọi điều may mắn đến với anh nhé. Ý Lan cho biết cô gặp nghệ sĩ Chí Trung vào tháng 11 năm 2018 để hợp tác trong công việc, và sau đó thì hai người đã trở nên thân thiết và trở thành bạn bè tâm giao. Và nhận xét về bạn trai hơn 17 tuổi thì Ý Lan tâm sự: Chí Trung là người rất vui vẻ, hòa đồng và luôn khuấy động bầu không khí, nhưng bên trong thì chất chứa rất nhiều tình cảm và suy tư hỗn độn. Quý